xong cái đấy dọn đồ đi Xuân ơi. Nó nghỉ rồi cơ à? Nghỉ thôi. 6 giờ rồi. 6 giờ thôi. Vâng. Dây ở dưới kia họ đẩy lại đầy Nó thổi ra đây. Nó chiều cho bảo nó đứng ở đây đéo nghe. Thôi đi nuôi mình. Đâu nhìn thì đeo nó nghĩ đồ vui. Thế nào? Mấy giờ? 4 phút 19. Thế 1 tí nữa, 1 phút nữa đi. Mấy giây nữa? Ừ.